Trong video này, tôi tiết lộ một chiến lược quy mô đơn giản và có lợi nhuận được chứng minh là có tỷ lệ chiến thắng cao. Vì vậy, không có gì khó chịu, hãy tiếp tục với video. Đối với chiến lược mở rộng này, tôi đang sử dụng 3 loại trung bình di chuyển theo cấp số nhân, khoảng thời gian 25, 50 và 100. Và tôi sẽ sử dụng khung thời gian 5 phút. Vì vậy, đây là cách chiến lược này hoạt động. Bước đầu tiên là chúng tôi muốn tìm một xu hướng hiện có. Và cách chúng ta làm điều đó là bằng cách nhìn vào EM, tất cả 3 dòng cần phải đi theo cùng một hướng và cũng được tách ra với nhau như thế này. Hãy nhớ rằng, chúng tôi không muốn các thị trường như thế này, có thể được xác định bởi tiêu đề EMA sang. Bạn cũng muốn tránh các thị trường mà các dòng đang vượt qua nhau như thế này. Hãy nhớ rằng, chúng tôi muốn 3 chỉ số theo cùng một hướng. Vị trí của các kênh cũng rất quan trọng. Bạn muốn tìm một thiết lập trong đó. Các kênh nằm ngoài 25 EMA như thế này. Vì vậy, một khi bạn đã xác định được thiết lập, bước tiếp theo là tìm tín hiệu nhập của chúng tôi. Tín hiệu nhập của chúng tôi sẽ là khi giá tạo ra một sự pullback và đóng. Hãy để tôi chỉ cho bạn vì vậy, trong bảng xếp hạng này, chúng tôi đã phát hiện ra một xu hướng tăng tồn tại như thể hiện bởi 3, tất cả chúng đang đi lên trên. Trong khi các kênh ở phía trên chúng. Tiếp theo, bạn muốn chờ giá để thực hiện một sự thay đổi về phía 25 hoặc 50 EMA. Và vì vậy điều này sẽ hoạt động như thiết lập một nhịp. Bước tiếp theo là chờ giá quay trở lại 25 EMA một lần nữa. Một khi điều này xảy ra, bạn có một vị trí B ở đây. Tuy nhiên, nếu giá thay vào đó đã giảm và phá vỡ dưới 100 EMA, bạn sẽ hủy toàn bộ thiết lập của mình và tìm kiếm các cơ hội thương mại khác vì điều này có bây giờ cho chiến lược thoát của bạn. Vì vậy, giả sử bạn đã lấy một vị trí bạn muốn đặt điểm dừng của mình tại 50 EMA và đối với mục tiêu lợi nhuận của bạn, bạn đặt nó ở mức 1,5 lần điểm dừng của bạn. Vì vậy, đây là một ví dụ về chiến lược này trong hành động. Trong biểu đồ này, chúng ta có thể thấy rằng thị trường hiện đang có xu hướng tăng như thể hiện bởi 3 EMA hướng lên trên trong khi tất cả các kênh đều ở trên EMA. Tiếp theo, chúng tôi đang chờ một sự kéo lại về phía 25 hoặc 50 EMA, nhưng hãy nhớ rằng, nó không được vượt qua dưới 100 EMA. Vì vậy, một khi pullback xảy ra, bước tiếp theo là chờ giá ngược lại lên 25 EMA. Một khi điều này xảy ra, bạn có một vị trí sinh học. Tiếp theo, chúng tôi thiết lập mục tiêu lợi nhuận của chúng tôi và dừng lỗ ở đây. Và như bạn có thể thấy, giá cuối cùng đã đạt được mục tiêu lợi nhuận của chúng tôi. Vì vậy, hãy xem xét một ví dụ khác. Trong biểu đồ này, chúng ta có thể xác định xu hướng giảm hiện có như thể hiện bởi cả 3 EMA hướng xuống dưới trong khi tất cả các kênh đều ở dưới EMA. Tiếp theo, chúng tôi đang chờ một sự kéo lại về phía 25 hoặc 50 EMA. Và hãy nhớ rằng, pullback không được chồng lên 100 EMA. Vì vậy, một khi pullback xảy ra, chúng tôi chờ giá quay trở lại 25 EMA một lần nữa. Và khi nó làm, bạn có một vị trí di động. Tiếp theo, chúng tôi thiết lập mục tiêu lợi nhuận của chúng tôi và dừng lỗ ở đây. Và như bạn có thể thấy, giá đạt mục tiêu lợi nhuận của chúng tôi và đây sẽ là một giao dịch thành công. Vì vậy, đó là cách bạn giao dịch chiến lược GPMA. Bây giờ như một phần thưởng, tôi sẽ tiết lộ cho bạn một chiến lược mở rộng có lợi nhuận cao khác. Vì vậy, đối với chiến lược tiếp theo này, tôi đang sử dụng kết hợp SSI. Vì vậy, đây là cách chiến lược này. Đầu tiên, bạn cần thay đổi cài đặt cho mẫu nhấn chìm thành không phát hiện. Tiếp theo, đối với RSI của bạn, bạn muốn đặt nó ở cả hai. Vì vậy, bây giờ bạn có một dòng duy nhất ở giữa. Tiếp theo, tôi đang sử dụng khung thời gian 1 phút. Đối với thiết lập mục nhập của bạn, nếu giá cao hơn 200 EMA, trong khi một ngọn nến hiển thị mô hình nhấn chìm tăng giá, trong khi RSI nằm trên dòng 50, bạn sẽ đảm nhận vị trí mua. Nó cũng giống nhau cho các vị trí ngắn. Nếu giá thấp hơn 200 EMA,
trong khi nến hiển thị mô hình nhấn chìm. Giảm giá, trong khi RSI nằm dưới dòng 50, bạn sẽ có một vị trí di động. Bây giờ cho chiến lược thoát của chúng tôi. Khi bạn đã tham gia giao dịch, bạn muốn đặt điểm dừng của mình bên dưới nến nhập cảnh của bạn ở đây. Và đặt mục tiêu lợi nhuận của bạn ở 2 lần điểm dừng của bạn. Vì vậy, bây giờ, chúng ta hãy nhìn vào chiến lược này trong hành động. Trong biểu đồ này, chúng ta có thể thấy rằng giá cao hơn 200 EMA, có nghĩa là, và vì vậy chúng tôi chỉ lấy tín hiệu từ mô hình nhấn chìm tăng giá. Tiếp theo, chúng ta thực sự có thể thấy một mô hình nhấn chìm tăng giá được hình thành. Tuy nhiên, chúng ta có thể thấy rằng RSI vẫn ở dưới dòng giữa, vì vậy bạn muốn. Tiếp theo, chúng ta có thể thấy rằng một mô hình nhấn chìm tăng giá khác đã hình thành, nhưng lần này, RSI đã ở trên đường giữa, vì vậy đây là tín hiệu nhập cảnh của chúng tôi và bạn muốn đảm nhận việc. Bây giờ để bạn dừng lại, bạn đặt nó dưới nến nhập cảnh của bạn ở đây và cho mục tiêu lợi nhuận của bạn, bạn đặt nó gấp 2 lần điểm dừng của bạn. Và như bạn có thể thấy, giao dịch này đã kết thúc có lợi nhuận. Hãy xem xét một ví dụ khác. Trong bảng xếp hạng này, chúng ta có thể thấy rằng giá thấp hơn 200 EMA, nghĩa là chúng ta chỉ lấy tín hiệu từ mô hình nhấn chìm tăng giá. Sau đó, chúng ta có thể phát hiện ra rằng một mô hình nhấn chìm tăng giá đã hình thành, và vì vậy, bạn muốn đảm nhận một vị trí. Tiếp theo, bạn đặt điểm dừng của bạn trên nến nhập cảnh của bạn và cho mục tiêu lợi nhuận của bạn, bạn đặt nó ở mức 2 lần điểm dừng của bạn. Và vì vậy, điều này đã kết thúc là một giao dịch. Bây giờ, tôi sẽ cung cấp cho bạn 5 lời khuyên nhanh chóng để làm cho bạn trở nên tốt hơn. Mẹo đầu tiên là bạn không cần phải thực hiện mọi giao dịch. Khi bạn phạm vi, bạn sẽ tìm thấy các tình huống mà bạn sẽ nhận được. Nếu điều này xảy ra, bạn không cần phải lấy tất cả chúng, chỉ thực hiện các giao dịch mà bạn có thể quản lý, bởi vì rất khó để xử lý nhiều giao dịch cùng một lúc, đặc biệt là khi bạn phạm vi. Mẹo thứ hai là không rủi ro quá nhiều vốn. Bạn không bao giờ muốn mạo hiểm hơn 1% vốn của bạn được miêu. Tôi khuyên bạn nên chỉ có rủi ro 0,5% mỗi giao dịch. Mẹo thứ ba là biết khi nào nên ngừng giao dịch. Khi bạn phạm vi, bạn có thể dễ dàng thấy mình giao dịch hàng giờ. Và theo thời gian, bạn sẽ cảm thấy mệt mỏi và tập trung. Vì vậy, điều rất quan trọng là phải biết khi nào nên. Bạn không phải lo lắng về việc thiếu tín hiệu nhập cảnh, bởi vì sẽ luôn có những cơ hội khác trên thị. Mẹo thứ tư là đảm bảo bạn đang sử dụng một nhà môi giới với mức độ lây lan thấp. Điều này thực sự rất quan trọng bởi vì khi bạn phạm vi, mỗi pip đều được tính. Và nếu bạn đang sử dụng một nhà môi giới với một sự lây lan rộng, bạn sẽ gặp khó khăn. Và mẹo cuối cùng là gắn bó với một cặp. Khi bạn phạm vi, tín hiệu nhập sẽ xuất hiện rất thường xuyên. Vì vậy, bạn không phải lo lắng về việc thiếu tín hiệu nhập từ các cặp khác, chỉ cần chọn một cái mà bạn thoải mái và ở lại với nó. Vì vậy, tôi chỉ tiết lộ 2 chiến lược phạm vi có lợi nhuận mà bạn có thể ngay, và tất cả những gì tôi yêu cầu trở lại là bạn mất 2 và đăng ký kênh. Nó thực sự khiến tôi mất 2 cú nhấp chuột. Nhưng nó có ý nghĩa rất lớn đối với tôi, và bạn cũng có thể xem các video. Vì vậy, cảm ơn các bạn đã xem.